Đó, cái cục xà lam hôm bữa nay tôi quyết định trộn cái tiết thiệt này vô cái cục xà lam nè, coi coi nó làm sao. Đây là lần đầu tiên tôi làm luôn á. Tôi thấy cái tiết này á, nó giống siro đá bào, cái chai siro dâu ở đây là ngon bá cháy luôn. Bây giờ kéo nha. Lần đầu tiên trong đời tôi vừa kéo xà lam mà tôi vừa gùng mình. Ê, tôi thấy cái kết chất quất nha. Cầm nó giống như cái cục cao su mà người ta cạo mũ xong người ta để qua đêm á. Y chang như vậy luôn á mấy bà ơi, không có khác miếng nào hết á. Mấy bà lên ý tưởng làm clip mới cho tôi bên dưới comment nha. Thank you.